Du lịch kỳ thu. Và các thám tử tham gia ngày hôm nay đó chính là hot boy diễn viên Bazo, MC diễn viên ca sĩ Hoàng rapper, ca sĩ MC diễn viên Michelangelo, biên tập viên May và tôi ca sĩ diễn viên MC tá lả luôn, xinh đẹp, Sĩ Thanh. Tôi tưởng bà quên tên bả chứ. Không có, tự nhiên thấy hôm nay rất là lạ. Tự nhiên hai bà cũng khen, 4 tháng từ ba cũng khen. Mục đích là gì? Cuối cùng là bản thân bà lên. Vậy đi. Mình phải biết cái mục đích. Thôi nào, bây giờ mình tập trung chuyên môn. Tuần trước thì mình có 2 nhiệm vụ đúng không? Rất là hấp dẫn, đó là nhiệm vụ về sen vua ở Đồng Tháp. Và một cái nhiệm vụ đó là cái trò chơi mà Bazo đang cầm. Không biết là Bazo gọi là Rubik á, cuộc Rubik. Giờ tôi đã biết tên là Rubik. Biết chưa? Biết rồi. Bây giờ sắp tới tôi còn chỉ bạn cách chơi nữa. Sĩ Thanh xin đọc lại nội dung của lá thư các bạn khán giả gửi về chương trình. Có nội dung như sau. Xin chào các thám tử của du lịch kỳ thú. Tôi tên là Phong, hiện sống ở Quảng Trị. Dạo gần đây tôi nghe nói Đồng Tháp có giống sen rất là to. To đến mức người ta có thể đứng lên nó được luôn. Tôi nghe không tin lắm. Tôi nghĩ rằng chỉ có nước ngoài mới có thôi. Các anh chị thám tử có thể đi xác minh giúp tôi không? Thì nhiệm vụ này giao cho Michelangelo. Xin mời Michelangelo lên. Trời. Miko vẫn còn khô ráo. Vậy là không có sụp sen phải không em? Mà hôm nay cái bộ đồ cũng nhiều bè bèo, cũng dạng sen đó. Nói chung á là tại vì em đã giảm được một số ký nên em cảm thấy là mình rất là thanh thoát và xứng đáng với cái nhiệm vụ này, vì được đến một nơi nhẹ nhàng thoát tục. Nó hợp với một Thoát người. tục hả? Nó hợp với một thoát khỏi người trần tục. thanh tao thiên nhiên như em. Tuy nhiên trên quãng đường đi em lại gặp một cái dông nơi nào. Cái gì Ai vậy vậy? trời? Em Tôi thoát biết tục rồi ai mà. đó. Ủa thoát tục mà kỳ vậy? Bởi vậy mọi người coi giùm đi. Các bạn ơi, hiện tại thì Miko đang có mặt tại cổng của Phước Kiển Tự, hay là mọi người ở đây thường gọi là chùa Lá Sen. Nơi đây Miko sẽ tìm hiểu về nhiệm vụ mà mình phải khó khăn lắm mới giành giật được. Đây là lý do mà chùa Phước Kiển có tên là Lá Coi Sen. kìa, mọi người coi lá sen Thực ra là kìa. lần đầu tiên Miko nhìn thấy lá lá sen to hả? như vậy đấy. Vậy đây là một loại lá sen mà duyên to như vậy, hay là do thổ nhưỡng ở đây mà lá sen phát triển được như vậy? Đây là một Có điều khi nào làm bằng đồ sẽ nhựa? nghiên cứu. Không có đâu, thiên nhiên mà. Gì vậy? Đồng Tháp mình mà. Dông đây á hả? Dông đó. Dông ám đi theo tôi á. Hay ha. Chắc mây mê đang chinh thiệt rồi. Thì mình ở đây thì mình ở đây thôi. Mình thích thì mình ở thôi. Bình tĩnh. Đang ở trong chùa. Ủa sao mình không bước qua mấy cái lá sen tới đó? Bên này không đến được. Chưa có tự tin. Đi đâu? Anh đi đâu? Đi thăm chùa. Cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ của em mà. Ủa bộ nhiệm vụ của em rồi em cấm không cho ai vô chùa hết hả? Anh được quyền vô chứ bộ. Anh vô ngày bình thường, tự nhiên anh vô ngày có mấy quay đi theo em chị. Trong chùa đừng có làm vậy, trong chùa đừng có làm vậy. Bình tĩnh, trong chùa. Được rồi, ngày hôm nay hả, tôi sẽ thách thức anh Cái gì nữa? để coi hai đứa mình là ai tìm được nhiều thông tin hơn về chùa Lá Sen. Chú ý gương mặt của chị áo vàng nãy thấy không? Không thua quá. Vô số người xem ở đó. Ê nhãn nè. Cái gì vậy? Đặc sản ở đây, đặc sản ở Châu Thành Đồng Tháp là cây nhãn. Nên các bạn có thể thấy là rất nhiều những cái cây nhãn ở đây mà sai quả luôn. Trời ơi, bà Trinh Bá Lanh ghê trời. Đó, nhãn. Sĩ, tôi nhìn thấy cây nhãn trước mà. Không, cây nhãn nó thuộc về em. Bây giờ anh không thông tin này thông tin tiếp theo là tôi lại cướp tiếp thông tin thứ hai của anh đó. Xin lỗi, thông tin của mình là nằm trên tay mình rồi, giờ không cướp được nữa. Đây nè. Đây là loại cam đặc biệt. Loại cam đặc biệt ở các vùng Tây Nam Bộ. Đây gọi là cam xoàn. Và điểm đặc biệt của nó là có cái dấu hình như đồng xu ở dưới đáy. Cam xoàn ăn rất là thanh, rất là ngọt. Cái này cũng có đây. Ở dưới nó có một cái lớp phẳng rất là ngon. Cho nên là vì miếng cam này em quyết định là hai đứa mình đừng có tranh đấu với nhau nữa. Hai mình đi chung cái nhiệm vụ này được không? cũng được. Tụi mình đi làm chung cái nhiệm vụ này đi. Nhưng mà một miếng cam thôi mà chứ đâu phải là cả túi cam. Cảm ơn nha, ngon quá. Thì cam ngon nhưng mà mình mua, nhưng mà cam mình mua mà. Ủa anh sao vậy? Đi vậy cho an toàn. Nó cũng có sen nhỏ nha, mọi người để ý có lá sen nhỏ đó. Là nó cùng loại luôn hả hay khác loại? Wow. Đây nè, lá sen này rất là dày nè. Bên dưới có gai, gai rất là nhọn nữa. Nhưng mà đây là một loại sen hay là do cái đặc biệt ở đây mà sen nó phát triển lớn như vậy? Em hỏi vậy anh cũng không biết trả lời làm sao nữa. Đây anh chỉ biết cái loại này được gọi là cái loại sen lớn nhất ở Việt Nam thôi. Anh thấy hoa sen nó có khác gì với hoa sen bình thường không? Không sen đâu.
Từ mọi người sẽ thấy. Nó giống như củ khoai môn màu Bông sống. sen đó hả? Trời, so sánh gì luôn á. Phải không? Nó màu trắng trắng á. Ủa sao nó màu trắng? Sen Ở đây ta. rõ ràng giống củ khoai không? Tách ra từng cánh. Đi đi. Hoa sen Em đó. luôn nóng muốn lên lá này quá. Sao nó lộn vậy? Đúng rồi, có cây cầu này rồi. Cái hoa Đi nó đi. không lạ lắm, cái loại đó lạ lắm. Tôi nhớ nó cao cao mà nó bự bự mà. Và Miko sẽ làm một cái thí nghiệm, làm một cái lá sen bình thường, mình sẽ nâng được là bao nhiêu ký bằng cách là lấy ra. Ủa, lấy ra hả? Có cam nãy mới mua. Mình sẽ có ba quả cam. 3 quả cam. Đầu tiên, trọng lực 1 trái cam. Và đây là nửa ký. Wow. Quá đơn giản. Rồi vậy cái này 2 trái cam là nửa ký hả? 700 gần 800 gram rồi nè. Miko đứng lên mới là vấn đề. Có vẻ vững chắc ha. Nè. Đó. Giày của anh nhẹ hiều à. Không rảnh ghê á. Có khi nào héo sen luôn ta? Đứng làm gì? Đứng làm gì? Đây là cái ba lô Ê, không, đơn, có điện thoại ở trong. mà mày đã chuẩn bị để mình đi. Thôi đừng, rồi cho anh lấy cái điện thoại ra. Lá sen. Ít nhất cũng cho nó cái Miko điện ăn thoại. huyết mà mây hoài trời. 3 ký. Nhẹ nhàng thôi. Wow. Cứng ngắc luôn. Vậy bây giờ 72 kg là được không chú? Hả? Nhưng mà 72 kg rủi té. Thử Lộn. một cái em giữ lại. Em giữ anh lại. Mọi người nói lủng. Mọi người nói đừng có cãi, lủng á. Biết tại sao không? Hồi nãy mình có thử chạm vô cái lá sen kia rồi. Vậy đi. Nó rất là giòn. Ủa cái trọng lượng lớn nhất mà lá sen này đỡ được là bao nhiêu anh? Cỡ 140, 150. Dạ, bây giờ là được bao nhiêu ký? Bây giờ khoảng 70. 70 á. Mình đứng lên cái mâm đó là để cho lá sen nó đừng có rách. Chứ lá sen chịu được cái lực. Chịu được lực. Lại nó tản cái lực ra phải không? Chưa xong, còn chục 20-30 tấm nữa. Tôi giết ông bây giờ. Mới chụp tấm hình đòi giết mình rồi. Hay quá mấy bạn ơi. 72 kg không sao phải không anh? Hơi sợ đấy. Nó trao đảo hơn đứng trên tàu bè. Giống như đứng như cái thúng á ha. Nhảy lên. Trời ơi, đứng lá sen mà kêu tôi nhảy nữa tối với tôi ơi. Cái ghê quá à. Trời ơi, nó lủng, nước nó vô. Ghê quá à. Bình tĩnh tâm. Miệng cái gì? Đi ra. Giơ chân ga lên. Mày đâu có kinh nghiệm biết lột giày ra nữa mày. Mặt đẹp ơi. Lên đúng rồi, lên lẹ đi. Bể láng của người ta đó, người ta đang làm gì? Dạ rồi, em cảm ơn anh. Dạ, tụi con xin chào thầy ạ. Gì đâu Phật. Sen này mình được trồng ở chùa từ bao giờ? Cái chùa này có đời vua Thiệu Trị 1847. Rất là xưa. Gần 200 năm. Wow. Vào cái năm 66 là công trường của tỉnh Vĩnh Long mình đã đúc vũ khí súng đạn tại chùa này. Mỹ nó mới biết mới đem bom nó hủy diệt cái chùa này năm 66. Là cái hố bom này nó có năm 66. Rồi tới năm 92 á, cái loại sen lạ này nó mới xuất hiện. Wow, tự luôn ha. Tự nhiên Tự là xuất hiện vậy. Rồi các nhà khoa học, rồi tỉnh ủy Đồng Tháp, rồi Viện Đại học Cần Thơ qua, người ta thấy đẹp, người ta tính là đem cái giống này lên trồng lên lăng cụ phó bản, bứng cả bụi đem lên trồng, rồi nó cũng chết. Đem ra khỏi đây là không trồng được. Không trồng được, rồi kỹ sư địa chất nó mới thử thì nói khí hậu đất địa thổ nhưỡng này không thích hợp. Cái sen này đó thì cái mùa nước nào mà nhiều á là nó đo ngang này là 2,5 thước. Còn như là ít á, thì 2 mét, 2,2 mét. Wow. Rồi hãy qua mùa sen cạn thì nó rất nhỏ. Rồi có mưa bắt đầu nó mới tóc lại. Còn cái bông đó, bông đó. 6 giờ tối nó nở ra màu trắng mà thơm suốt cả đêm. Wow. Tỏ. Đúng giờ là nó nở rồi đúng không? Sáng nó nở toàn thân cái bông sen, rồi bắt đầu gần 11-12 giờ rồi nó ốp lại, nó chuyển sang cái màu hồng. Tới 3 giờ chiều nó nở là lần thứ hai ra tím sen. Đổi màu hả thầy? Đúng màu hả? Wow. Rồi 5-6 giờ tối ra màu đỏ. Rồi ngày thứ ba ra đỏ đậm, tím than nó tàn. Nó ngũ sắc là 5 màu. Cắt cái bông màu trắng đem lên, mình ướp trà. Mình uống giải nhiệt mát gan rất là ngon. Cái bề dưới này đó là nó có ô vuông. Ô vuông như áo cà sa. Thành ra cái này là cái phía dưới nó đẹp hơn ở trên nữa. Theo như thầy nói thì loại sen này là độc nhất vô nhị ở đây rồi. Đài truyền hình Quốc hội có nói đệ nhất vùng Đông Nam Á. Wow. Chứ không phải ở đây không. Ghê vậy. Trà ướp từ chính cái sen ra đó. Ước gì có chén trà ở đây nha.
Ước gì có ai tặng người ta đi Đồng Tháp về người ta tặng mỗi người bịch trà nha. Đông ý nghĩa không? Thêm nhiều kiến thức về loại sen lạ này và đặc biệt là còn được thưởng thức qua trà sen rất là thơm và đặc biệt ở đây. Con xin chúc thầy sức khỏe và xin chúc những cái điều tuyệt vời do thiên nhiên ban tặng này sẽ được gìn giữ mãi mãi. Cho mình thưởng thức thêm một chiếc trà nữa. Hay. Đó là hành trình của em, mặc dù hơi bị dông ám lúc đầu nhưng mà lúc sau em đã tìm ra được một cái thông tin cực kỳ hay. Tôi chỉ thắc mắc là không biết Lan Trinh đi có mang quà trà sen về không thôi. Đúng. Một bịch. Trời ơi, một bịch ở đây mấy không người. Bây giờ Trời ơi, một nhóm là pha cho nguyên nhóm đi uống tôi rồi. mời cả nhà mình hửi qua cái mùi. Ủa cho hửi thôi á chứ không được dùng hả? Bà để bà hửi chứ không bà không cho ăn hả? Cho tôi Và để bà một ngồi nắm quá. đi. Một Thơm nắm quá đi. à. Thơm quá trời quá đất luôn á. Dữ vậy trời. Nhưng mà hiện tại lúc mà Miko tới thì là không phải là mùa sen, mọi người thấy là hoa sen cũng không còn. Có mỗi cái hoa đó thôi. Thầy nói là thầy không có một cách gieo trồng, cũng không có bảo quản gì hết. Thầy chỉ làm sao cho nếu mà ở ngoài người ta đang xịt thuốc trừ sâu ở ngoài á thì làm cho cái nước nó đừng có chảy vô trong hồ thế thôi. Chứ không có một cái cách bảo dưỡng gì hết. Và như thầy nói là đem cái lá sen này, đem cái giống sen này ra ngoài trồng không được luôn. Và nguyên cái khu vực Đông Nam Á này là chưa có. Tụi em chỉ biết là ở Amazon có. Kỳ diệu. Hay. Và một cái hay nữa đó là nhờ cái lá sen này mà ngôi chùa này trở thành một cái điểm tham quan. Họ tới là vừa để ngắm lá sen, vừa để Mua hành sen, hương, mua trà. vừa là để chụp hình, giống như Mai Miko tới đứng lên lá sen và chụp một tấm hình. Ê, mua Chỉ trà cần tới là- Đồng Tháp và hỏi cái Huyện tên Châu Thành chùa thôi, là huyện Châu Thành. là người ta chỉ được đúng không? Nổi tiếng lắm. Bởi vậy Lan Trinh không biết mang có bịch Đâu có đem Lan về. Trinh mang nhập về Lan Trinh bán rồi. Thật ra mọi người cũng đừng có tới đông quá, số lượng trà cũng không có nhiều lắm đâu. Tại vì mỗi mùa có mà 2 ao sen thế thôi thì số lượng ra cũng không nhiều. Trời ơi. Nhưng mà lần sau bớt ăn hiếp mây đi nha. Lúc nào cũng ăn hiếp mây hết trơn á. May đi theo em, một nhiệm vụ của em chứ bộ. Như vậy là giải thích lý do tại sao lẻo đẻo theo người ta. Mình đâu có đi theo đâu, mình Thiếu gì ngày? Tại sao chọn đúng cái ngày đó? đúng. Thiếu gì ngày, tại sao chọn đúng cái ngày tôi tới thăm chùa đi quay chi vậy? Vậy mà- Ủa, là sao? Lật Anh thấy lọng. lật lọng không? Lật lọng. Rõ ràng khán giả yêu cầu Miko, không yêu cầu Mây. Thì đơn giản mình tới để tham quan thôi. Đến tiếp với hành trình chơi trò với tour tu vít gì đấy. Cái gì? Cái gì? Tên gì? Tên gì? Cái trò tu vít là cái trò Tôi biết là cái cây dặn Cái dặn cây nè. còn đôi dứt cái hả đa đâu. Chờ xíu Rồi, hết rồi, tờ Rubik. Thư ký của mình ngoài Xin xinh đẹp mời, ra thì không có gì hết á. tu vít. Chào chị thư ký xinh đẹp. Em rất thích các thám tử của chương trình, nhất là anh Mây, chị Miko, anh Hoàng rapper. Nên em muốn nhờ anh Bazo thực hiện nhiệm vụ này. Đó là tìm giúp em bí quyết để chơi trò Rubik. Vì nói thiệt là em rất thích chương trình này, nhưng ngoài chơi hoài không được. Cảm ơn các thám tử. Đó là lý do tại sao mà Bazo nhận nhiệm vụ chơi trò Rubik. Tại vì thích tất cả mọi người nhưng mà không thích Bazo, cho nên khi Bazo làm nhiệm vụ. Xin mời Bazo lên. Đây trên tay tôi đang cầm là cục Rubik chứ không phải là cây tuồng David. Ở dịch ra tiếng Việt là gì? Nó là cái theo Thủy Thanh á, nói đây là cái cục quay nặng nặng. Quay nặng nặng. Đó là cái từ mà em nghe từ Thủy Thanh. Các em chỉ biết một từ duy nhất là Rubik thôi. Vậy hả? Hay. Muốn tìm hiểu thêm và cách chơi như thế nào, cái tips nó như thế nào, cái bí kíp nó ra làm sao thì mời coi clip. Một phút thôi là bao giờ có thể giải được. Bung cúc áo luôn rồi kìa. Một số thời gian nhỏ thôi là Bazo có thể giải được. Đợi 10 năm nữa đi. Nó nghỉ khỏe đi. Khó dữ vậy trời. Thật ra là cái gì nó cũng có cách của nó. Hello. Chào bạn. Dạ, chào anh. Bạn là một người yêu thích chơi bộ môn Rubik. Dạ vâng, em rất là thích Rubik. Sau một khoảng thời gian thì em không có tiếp xúc tới nữa. Vâng. Bị kiểu dạng bị quên đúng không? Chơi giải không được đúng không? Dạ đúng rồi. Chứ giờ ví dụ mà đưa bạn cục giày, bạn giải được không? Dạ cục giày thì em làm được nó đồng màu. Dạ được một mặt. Đồng màu một mặt. Dạ một. Vậy là khả năng của bạn là trời ơi như nhau thôi. Bạn có cảm thấy là muốn đi nữa thôi để tìm hiểu sâu hơn bộ môn
Dạ vâng ạ. Rất là hào hứng đây ạ. Ok. Wow. Thế giới sao nhiều vậy? Trời, có mấy cục Rubik lạ vậy? Đây, những người bạn ở đây chính là những người hội viên tham gia chơi bộ môn Rubik này. Thì cho phép mình tự giới thiệu thì mình tên là Minh, hiện nay mình 24 tuổi. Em tên là Huỳnh Bá Tùng. Giới thiệu em tên là Khang, em 18 tuổi. Cái bước đầu tiên á là bạn có giải được 6 mặt luôn không? Hay là nó có gọi là bạn có năng khiếu sẵn? Thì mình chia sẻ là thật, mình cũng cảm nhận là dạng như mình thích thì mình theo, chứ còn không hẳn là có năng khiếu. Tức là thực tế người ta chứng minh là chỉ có khoảng từ 1-2% dân số là có thể tự giải được hết. Còn thường á, người ta sẽ giống như người ta sẽ thường giải được tới 2 tầng đầu, và cái tầng cuối cùng á người ta sẽ buộc phải dùng công thức. Có khi nào nhiều khi bạn chơi mẹo, bạn chỉ cần giả bộ bạn xoay mấy cái, rốt cuộc bạn quay vòng lại mình cái dạng bạn hù tôi. Chứ giờ đưa nguyên cái cục này là nguyên nè, bạn giải trong vòng bao lâu? Thì ở đây thì mình giải sẽ trung bình khoảng 15-16 giây, nhưng mà nếu như để giải thì mình sẽ nhờ em Khang giải, thì ở đây em là người giải nhanh nhất. Rồi. Trước giờ cái kỷ lục của Khang là bao nhiêu? Nhiều người nhỏ tuổi hơn giải luôn. May mắn nhất thì em được 6 giây. Cơ 6 giây. 6 giây cho một mặt. Tôi nghe có lầm không? Cái cục 6 giây cho cả cục quá hả? mặt luôn hả? Kiểu gì? Anh kiểu Vậy là em Kỷ lục thế giới bây giờ là 4 giây mấy á. hơn mấy đường vậy, còn nếu như mà trung bình là mình khoảng bao nhiêu giây? Khoảng 10-11 giây. Đó, quan sát đó. Cái đồng hồ bấm giờ. Ồ, Nhìn quay là chóng mặt liền. Trời ơi, tay dẻo ha. Đó. Quăng ra cái bụp xong. 10 giây 64. Trời ơi, hay quá ha. Thì thật ra thì Rubik nó có rất là nhiều cách giải, nhưng mà hiện giờ cái cách mà đa số mọi người học là cách phổ thông nhất. Thì cách này gọi là Freedit, là do một người phụ nữ họ phát minh ra. Và ở cách này thì tổng cộng nó sẽ có 4 bước giải. Bắt đầu mình sẽ thấy là cục viết mình chọn một mặt là mặt đáy. Ở đây mình sẽ chọn mặt trắng là mặt đáy. Thì cái bước đầu tiên của mình sẽ là tạo ra chữ thập trên mặt đáy. Chữ thập cho mặt đáy. Ở đây mình sẽ tạo ra nó. Đây thì mình đã xong chữ thập. Sau đó ở bước 2 mình sẽ gọi là giải hết tầng 1. Ở đây các bạn thấy là đây là tầng 1 và nó chưa được giải. Mình sẽ giải hết tầng 1. Thì vì đây mình thấy tầng 1 đã được giải. Tầng 1 được giải. Và bây giờ tiếp tục mình sẽ giải tầng 2. Thì ở đây mình sẽ chèn 4 viên cạnh và để giải đúng tầng 2. Ở đây là xong tầng 2. Bây giờ ở tầng 3 mình sẽ thấy là mình sẽ làm một bước. Hơi loạn quá phải không? Hơi loạn quá phải không? Bạn có theo kịp không? Hơi kịp. Tầng 3 mình thấy là đã đúng cái mặt trên cùng rồi, nhưng mà cái phần viền xung quanh vẫn chưa được giải. Thì sau đó mình sẽ có một cái bước cuối cùng để mình giải đúng cục Rubik. Thì cách vừa rồi mình trình bày là cách cơ bản nhất, còn nó có rất là nhiều những cái phương pháp nâng cao hơn, và nó giải thích được là tại sao người ta có thể xuống được 4-5 giây. Thì nó là một hệ thống công thức phải nói là khổng lồ, có thể lên tới cả 1.500 công thức là bình thường. Cái hay của người chơi Rubik là họ phải cảm nhận được cái sự liên hệ giữa các cái đó. Ví dụ như bạn đã giải được cục 33 thì chắc chắn bạn phải giải được cục 22. Ví dụ như một người hỏi mình giải cục 22 như thế nào thì mình có thể nói là người đó chưa có đủ cái niềm hứng khởi với lại cái trò chơi này. Họ chỉ đơn giản là muốn biết cách giải thôi, và họ rất là thụ động. Mình buộc phải có một cái sự liên kết từ 3, 2, 4, 5. Và khi mình giải được tới cục 5 rồi á, thì gần như tất cả những cục sau đó như mình nói hồi nãy ở cái set này là mình giải được. Đầu tiên em sẽ đến với cục 2x2. Cục này cũng lẽ là không có gì để nói nhiều, là đơn giản nhất đó không em? Tiếp theo sẽ tới cái dòng là 4x4, rồi 5x5 nè. Rồi sẽ đến cái loại to nhất và được sản xuất. cái loại đó chơi bao lâu mới xong? 10x10. Bình tĩnh. Tại là còn một khối. Chỉ là 7x7 thôi. Nhưng mà không có đủ điện. Wow, lần đầu tiên tôi nhìn thấy luôn á. Bao đâu vậy? 13x3 là mắc lắm hả? Dạ khoảng hiện tại giá thị trường hiện tại là từ 3 triệu tới 5 triệu. Làm riêng 3 triệu tới 5 triệu thật là cho một cục gọi là chuyên nghiệp, là tại vì cái bộ trục của nó sẽ tốt và chắc chắn hơn để thao tác nó thật nhanh. 2 như thế này, nhưng mà người ta làm cho nó Trời ra từ lơ mặt như vậy bạn sao thấy lại? đây là cục Rubik nó được phát triển hơn ở nhiều một cái khía cạnh khác. còn gigamin, Trời ơi, cái đó làm sao? teramin và cuối cùng là betamin, hay gọi là khối mà được sản xuất mà lớn nhất thị trường. Nhìn cái cục này là hết hồn liền, quán liền luôn á.
là phức tạp nhất rồi phải không? Đây là phức tạp nhất chưa? Dạ chưa, khối này nó chỉ nó không khó nhưng mà nó chỉ khó về mặt thời gian là giải rất là lâu. Ở đây là khối game 6. Thì khối này theo em là rắc rối nhất trong đây. Dạ khối này có 30 mặt, 24 mặt nhỏ và 6 mặt lớn. Họ quán liền. 24 mặt. Vậy mà nó xoay thêm một mặt nhỏ. 24 mặt sao quá. Thì khối này nó khó chơi ở cái chỗ này. Cái khối như thế này thì bên mình gọi nó là shape mod. Mà shape mod thì sao là một cái khối thông thường mà được thay đổi hình dạng bằng cách đục đẽo cưa hay mod. Ở đây thì bao gồm mình có ban đầu là mình giải bình thường thì mình giải bằng 2 tay. Sau đó để cho nó thêm phần kịch tính thì mình sẽ giải bằng 1 tay. Xong rồi kịch tính hơn một chút nữa là mình sẽ có BLD, tức là giải bịt mắt. Đòi hỏi người chơi phải nhớ được toàn bộ các cái vị trí trong khối Rubik. Rồi thêm một số nội dung khó hơn, ví dụ như là giải với số bước ít nhất thì đây hoàn toàn là giống như mình làm một bài toán. Mình sẽ có một khoảng thời gian rất là dài, mình sẽ ngồi tính toán hết. Rồi cuối cùng mình làm sao giải với số bước ít nhất. Thì thực tế người ta chứng minh được là mình có thể giải được cục Rubik trong vòng 20 bước với mọi trạng thái của Rubik đều thấy được. Và bây giờ sẽ là lúc mà bạn Binh sẽ trổ tài khả năng của mình giải cục Rubik 5x5 với thời gian dự kiến là dưới 2 phút. 2, 3. Để tay lên cái máy đó hả? Cái máy đó là cái máy đếm thời gian á. Rồi nhấc tay lên là nó bắt đầu đếm. Nhấc tay lên là bắt đầu đếm sau. Khi mà chúng ta hoàn thành đến 3, bỏ cục Rubik xuống và để 2 tay lên. Là được khúc giữa rồi. Là mình tạo một cái ô vuông giữa, đúng không? Công thức đầu mình tạo một ô vuông 3x3 ở giữa. Không cần một thời gian để suy nghĩ luôn. Nếu mà 5x5 cũng phải tạo hình chữ thập ở giữa hết luôn. Nguyên tắc là như vậy. Oh my god. 1 phút 4. Quá dữ, thời gian dự kiến ban đầu là dưới 2 phút. Anh cũng có một cái khả năng chơi Rubik là Trời. Anh ném như bowling. Anh không nhìn. Tin không? Mà nó chưa xong đúng không? Bây giờ anh chứng minh liền chứ sao mà có gì đâu. Bây giờ em đảo đi. Tới khi nào bắt đầu là anh chỉ cần cầm lên thôi đúng không? Ông tào lao mấy cục khác ông ơi. Làm gì? Em đây không? Ảo thuật hả? Quá mặt. Đủ 6 mặt luôn. Đủ 6 mặt luôn đó chú. Chiều nào đó tôi có chơi nè. Em thấy không? Cái gì đó không đúng đúng không em? Cái con này hồi nãy anh cầm là cái con nó màu trắng nhưng mà sao là bây giờ là con màu đen. Không tìm được con cho cùng màu để tráo nữa à. Nó biến màu thành cái màu đen á. Cái này giống như cái biến màu. Chào trẻ con. Cái cục Rubik mình quay nhanh quá nó chóng mặt á không? Nó đổi. Làm như nhão thật. Đậu tẩy thì thôi chứ. Mình cũng chơi nhiều rồi. Mình nghĩ là một mặt thì mình sẽ làm được trong vòng tiếng. nửa tiếng. Mặt trắng phải không? Ghê. Ứng dụng trong việc học tập cũng như công việc trong hàng ngày thì nó có giúp cho khả năng nó tốt hơn hay không? Có lẽ là nó giúp cho chúng ta gọi là có khả năng tập trung cao độ trong khoảng thời gian ngắn. Thì có thể cái việc đó nó sẽ giúp cho mình, ví dụ như riêng mình thì mình là một người làm trong cái công việc cũng là công việc sáng tạo, là kiến trúc sư, thì nó giúp đỡ mình nhất định. Tức là khi những mình cần, ví dụ mình bị deadline mình gì thì mình có thể nhờ cái khả năng tập trung trong bộ Rubik đó mình có thể tập trung vào công việc cao hơn. Và mình nghĩ đối với các bạn trẻ hiện nay thì cái bộ môn này á nó khá là hợp lý và khá là lành mạnh. Nó cũng khó có nhiều người theo đuổi và đa số thường nhanh chán. Thì do nó hơi khô khan, người ta nghĩ nó hơi thuần túy là nó chỉ là công thức, mà thật ra thì nếu như bạn bỏ nhiều thời gian hơn với nó, bạn tìm hiểu nhiều hơn về nó thì bạn sẽ thấy là một cái thế giới có cái gì đó nó bí rộng mở và nó còn rất là nhiều những câu hỏi phía sau, chứ không phải là đơn thuần là mình giải như vậy xong là hết rồi, không phải. Rồi, cảm ơn bạn. Cảm ơn. Rồi, cảm ơn khán giả ngày hôm nay. Hay quá. Ê, tới bây giờ mình vẫn chưa hiểu. Tôi thấy nhức đầu quá, thiệt á, coi xong hồi tôi bị chóng mặt á, đừng chơi. Thật ra chơi cái bộ môn Rubik này á, nó giúp chúng ta tăng cái khả năng gọi là tập trung trong một cái khoảng thời gian ngắn. cái đó cũng khó lắm á. Nó được ra đời để giúp cho những giải trí, xả stress.
và với một cái chi phí tiết kiệm nhất. Sao tôi thấy không có giải stress mà nặng đầu hơn á, kiểu như quay cuồng. Nó tùy con người á, tùy một cái người có khả năng thích sự tập trung cao á thì người ta sẽ cảm thấy thú vị. Còn nếu như mà có người mà thích chuột nơ vít á thì họ cảm thấy không hề thú vị gì đâu. Thích dặn ốc hả? Thích dặn ốc hả? Cái người phát minh ra trò chơi này đó chính là một nhà giáo mang tên là Rubik. Đó cũng là lý do tại sao bộ môn này có tên là Rubik. Thầy giáo cho nên thầy sáng chế sáng tạo đó giải được trò này trong bao lâu? Theo một cái số nguồn thông tin trên mạng á, thì thấy tôi đọc được là thấy là trong vòng 3 tháng. Sao lâu dữ vậy trời? 3 tháng là để tự bản thân mình nghiên cứu. Không biết ở đây có ai đã từng chơi qua cái trò chuột nơ vít này chưa ạ? Tôi chơi trong thời gian bao lâu? Bạn bao giờ giải được một mặt của nó chưa? Giải hết 6 mặt luôn. Là cầm sơn lại hết á hả? Là mua sắm. Tôi gặp Rubik tôi vặn ra, tôi banh ra, thì ra là hay chứ, gọi là tên tờ tu viết đúng rồi. Đúng rồi, nó có xuất phát từ cái tu viết. Còn Lan Trinh? Không. Không. Mấy cái trò chơi nào mà làm cho nhức đầu. Nói chung là Miko Lan Trinh là mất tuổi thơ lắm. Mày có chơi chứ, nhưng mà mình thay vì mình dùng tu vít thì mình dùng móng tay mình cưỡi tăng từng hộp ra mình đáp lại. Ông là được phát hiện luôn. Vậy thật ra là coi như là nói cũng như không. Anh Hoàng chơi chưa anh? Đương nhiên là rồi. Tôi đã có vinh dự chơi trò chơi Rubik này chung với ca sĩ Đông Nhi. Và xin mời tất cả quý vị và các bạn hãy theo dõi hình ảnh trong MV Giận Lòng của Đông Nhi. Cô ấy chơi bằng cách là ném. Coi đứa nào ném được nhiều mảnh nhất là đứa đó thắng. Là ném cho bể luôn. Tức là trò chơi của anh Hoàng không biết là có phải mang tên là Rubik hay không. Nhưng mà thôi là biết là cái trình độ tới đâu rồi. Bản thân em qua một vài tiếng nghiên cứu thì em cảm thấy là cái trò chơi này rất là thú vị. Và để làm được một mặt em đã mất nó khoảng thời gian từ lúc đó tới bây giờ em vẫn chưa giải được. Về nhà em phải tập luyện chứ sao? Về nhà tập luyện thế. Không có thích trò này anh ơi. Nói chung là ở phim trường này cái số người mà thích cái trò chơi này rất là ít, mà số người mà bị hại não thì nhiều hơn. Đúng. Cho nên là hy vọng mà bạn trẻ nào mà thích thì mình chịu khó mày mò một xíu ha. Còn bây giờ mình tới cái giai đoạn rất là quan trọng, là giai đoạn bình chọn, bình luận cho thám tử nào sẽ có chuyến hành trình hấp dẫn hơn. Miko Lan Trinh là tìm hiểu về sen vua, còn Bazo là tìm hiểu về Rubik. Bây giờ là tới phần của Miko Lan Trinh, xin mời mọi người bình chọn. 1, 2, 3. Năm đỏ nha. Tôi vote cho Lan Trinh là tại vì mà tôi thấy bạn rất là đáng thương, bởi vì phải thức dậy sớm để đi xuống Đồng Tháp và cho chúng tôi một trải nghiệm cũng thú vị. Giờ thân gái dầm trường. Còn tôi bình chọn cho Lan Trinh tại vì có sự có mặt của mày. Cảm ơn. Rồi bây giờ tới Bazo. 1, 2, 3. Phải tự vote thôi. Một con người không có ham học hỏi. Một cái điều mà tinh tế nhất trong cuộc sống. Cuối cùng Bazo cũng có làm được đâu. Tất cả mọi người, chúng ta đã tìm được thám tử xuất sắc nhất của tuần, đó là thám tử Miko Lan Trinh. Và Mây Cẩm Viên. Như cái chuyện mà Miko được huy chương là cái chuyện bình thường giữa phố phường. Xin mời cả làng cho Miko Lan Trinh một tràng pháo tay. Rồi xong rồi chúng ta lại đến với những thắc mắc về yêu cầu của khán giả gửi về chương trình tiếp theo. Nè, chuẩn bị cô thư ký xinh đẹp nữa nè. Chào chương trình du lịch kỳ thú. Em tên là Yến. Hiện là sinh viên. Hết cô thư ký xinh đẹp. Em rất yêu thích tìm hiểu về các đề tài nghiên cứu khoa học, nhất là khoa học ứng dụng trong cuộc sống. Dạo gần đây em có hứng thú với một loại ánh sáng đặc biệt. Em muốn cùng thám tử của chương trình tìm hiểu với em. Nếu đó là anh Mây hay Bazo thì thật tuyệt. Cảm ơn chương trình. Ủa là sao, là Harry Potter kiểu dạng vậy đó. Bây giờ là bạn này yêu cầu cả Mây và Bazo cùng tìm hiểu ánh sáng. Mọi người có nghĩ ánh sáng là ánh sáng gì không? Tia gamma. Cẩn thận nha, nhớ đeo kính trước khi nghiên cứu nha. Tia hồng ngoại, Bluetooth, tia hy vọng, tia niềm tin. Bên kia là người ta bàn lắm luôn á, gì tia hồng ngoại, tia cái gì, tia niềm tin. Thì đó, tia hy vọng, niềm tin và hy vọng. Rồi, bây giờ nhiệm vụ tiếp theo, khoan hãy tranh cãi nha. Chào các anh chị thám tử du lịch kỳ thú. Gần đây em được xem một clip trên mạng quay một cô bé nhỏ xíu mà tâng bóng giỏi như tuyển thủ thế giới. Em không rõ cô bé giỏi thật hay là có thủ thuật nào đó chăng. Em muốn anh Mây đi tìm hiểu giúp em ạ. Vậy Mây làm hai trường hợp đâu được. Vậy thôi cái đầu phải Bazo rồi. Là khán giả đã yêu cầu Bazo, không lẽ Bazo từ chối cũng hơi kỳ đúng không? Rồi, nói chung là sẽ giao cho Bazo cái thực hiện đi tìm ánh sáng.
Của đi cây ra ánh sáng. Người là ánh sáng của đời tôi. Tiếp, Thành Giả. Kính thưa quý vị, thời lượng chương trình tới đây cũng là kết thúc rồi. Mong quý vị hãy đón xem chương trình Du lịch Kỳ Thú vào thứ 5 hàng tuần trên HTV7 vào lúc 22h40 nhé. Và chúng ta có một trang fanpage Du lịch Kỳ Thú cũng như là số hotline 0989 089 413 để các bạn khán giả có thể gửi về những thắc mắc và yêu cầu các thám tử của chúng tôi giải đáp. Và xin đừng ghi gửi cô thư ký xinh đẹp, chỉ vậy thôi. Nói chung là cô thư ký xinh đẹp. Chào tạm biệt. Hẹn gặp lại. Tạm biệt.